Tiếp tục series sửa đồ Nhật nhé. Con này bếp này là đơn này, đơn Panasonic này, điện 100 nhá. Con này nhận trong tình trạng là cắm nhầm 220 nhá. Để mình ghim điện lên xem nó còn hoạt động tĩnh xi nhề không. Con này nó có cái phích cắm hít rất là hay nha các bác nhé. Mình sẽ bật nguồn này, bạn nhìn này, bật nguồn này. Vẫn nghe tiếng tít tít gì này. Có ăn 4 W này. Vẫn bật được lên nha các bác nhé. Ồ, vậy có khi nó lại bệnh rất là nhẹ nhé. Để mình lấy lồi mình thử xem nào. Mình đã đặt lòng lên này, bật lên nhé. Có tiếng tạch tạch này, nhưng mà không không thấy ăn hẳn dòng nữa nhá. Mình sẽ bấm nấu, cấp nấu xem này, bấm nấu này, bật lên này. Ồ, đã ăn công suất này các bạn này, 1400W này. Vậy con này bảo cắm nhầm mà. Chả lẽ này ban cắm nhầm siêu siêu dễ nha, chỉ lỗ tủ bảo vệ thôi. Đấy, các bạn thấy đun này, dòng nó lên này. Cái con này để an toàn thì mình sẽ tháo ra mình xem nó có lỗ tủ bảo vệ không thì mình sẽ thay lại như cũ nhé. Con này bếp đơn nhưng mà nó rất là to nhé, đặt lên bàn mình khá là to này. Bếp của Panasonic nhìn rất là chất nha các bạn nhé. Cái bếp này bếp đơn mình thấy có mỗi cái nhược điểm là nó công suất nó đun nó rất là thấp thôi. Nhưng mà nhìn cái chất lượng gia công cái hàng nội địa này khá là ok nhá. Những cái này mà bếp này mà điện chạy điện 220 mà được chất lượng như này thì mình sẽ ưu tiên hơn cái hàng này hơn. Nhưng mà điện nó có đun có 1400W, công suất nó hơi thấp, chỉ bằng cái con bếp tàu yếu yếu của yếu yếu thôi. Đây còn Panasonic này có cái mã KZ này. Đây quay cho mọi người xem này. Đấy, Panasonic KZ HP 1000 nhá. Một điện 100V này và 1400W này. Nó chạy ở tần số 50 đến 60 Hz nhá. Cái con này đết sản xuất năm 2011 này. Đây mình xem nội thất này. Nó xem nội thất nhé. Nhìn rất là ngon nha. Bếp rất là to này. Chỉ được cái to xác đấy. Cái này chạy quạt 22V nhé. Đấy, nên là nhiều khi mà hỏng là ở Việt Nam mình cũng muốn thay cái quạt này, hỏng cái quạt này chẳng hạn, thay rất là khó khăn nhé. Mạch nhìn khá là đẹp nhé. Mình tháo trực tiếp ra xem nó có nổ cái gì này hay là nổ mỗi tủ bảo vệ thôi. Phòng tủ này, con này pan dễ rồi, thấy IC này là xong, IC mới thấy con bảo vệ nên là ok thôi. Pan này phải phẹt 8 lít các bạn ạ.
Lấy công mẻ ốc thôi. Này có gì mà để cháy đen cả xuống đây nhỉ? Đây cái bò mạch Pala nhìn bao giờ nó cũng vẫn là chất các bạn ạ. Nhìn chất lượng thật sự luôn. Mấy cái bếp tàu mà mình nhìn cái mạch, mình nhìn thấy chất vip bên kia là chán luôn. Cái bếp này không biết là mới hay là đắt hay không. Cái con này bây giờ nhà mình nhìn cái tình trạng này là con này mình chỉ cần thay tủ bảo vệ này và tụ lọc nguồn. 200V 47 UF này. Cái này không có thì mình cứ thay tụ 450V hoặc 447 UF là ok nhá. Không nổ này. Không nổ đường mạch luôn này. Chứng tỏ là cái mạch này chạy được 220 nha các bác nhé. Con này mà chuyển sang 220 là chạy vô tư luôn đấy. Tụ 6 này. Con này tụ song song mâm từ 0,27 này. Là con này chuyển sang 220 chạy ok nha các bác nhé. Này chỉ mình thay cái tụ này. Thay tụ phòng và thay bảo vệ này. Trong một số cái trường hợp nha, cái con tụ chống sét này nhá. Nói là chống sét, cái tụ chống bảo vệ quá áp này nó nổ. Mà mình cắm nó cũng không lấu được nhá. Các bác nhiều bác xoắn hai cái chân vào nhau nhé, rất là nguy hiểm nhé. Thì thực chất mình xoắn vào là mình đấu hai cái cực AC nó chập vào nhau rồi. Nên là nhiều bác gọi điện cho em hỏi này, em vẫn khuyên thật là một là vứt đi nhé. Vứt đi sau mình phải kiếm thay sớm. Không là mình để cái mạch nó chạy ở cái điện 220 là nhiều khi mạch tại thời điểm đấy nó chạy được 220 nhưng mà khi nó đóng công suất vào thì nó sẽ lổ xò nhé, chết công suất. Nói chung là nhiều vấn đề xảy ra. Đó, mình thay con này, bảo vệ này. Mấy khi được gặp cái pan nó dễ dễ này đâu. Này là phải thịt luộc rồi. Rồi con này phải lấy 5 lốp các bạn. Con này em thấy nổ đường mạch rồi này. Nổ đường mạch mà nó không đứt thì phải. Chứng tỏ con này là bị xông điện hay là nhẹ này. Con này thì mình sẽ xử lý mình. Đây cơ, zoom cho các bạn xem này, zoom lỗ này. Đấy, đường mạch này. Đấy, đường mạch lỗ nhá. Đường mạch này lỗ, nó chưa đứt hẳn ra này. Đến khi mình chạm vào này nó mới đứt hẳn này. Đấy. Nên là nó vẫn có nguồn, nó vẫn đun được ấy. Này mà nó đang đun mà nó lại vịch một cái may lúc đấy mình test này nè, là nó không bị hỏng nhá. Không là cũng khá phiền hà đấy. Cái vị trí này thì mình ngắm xem nào, xem có khoan được cái thay được cái tụ không này. Ngắm cái điểm này. Khoan được nha các bác nhá. Em đã khoan, em thay một con cầu chỉ vào đây. Những con như này thì nhà sản xuất thì lên lắp cái chỗ đường mạch này bằng một con cầu chỉ thì nó sẽ hay hơn. Nhưng mà bản chất là
nhà thầy rất họ không không làm như thế thì nó đỡ được cái nguyên liệu đấy các bạn ạ. Tự nhiên cái chỗ này là phải mất thêm một con cầu chì. Là một người học thiết kế ra nhá. Thì mình thấy là theo cái quan điểm của mình là nhà sản xuất họ bớt bớt nguyên liệu đấy nhá. Không phải họ không làm được mà các bạn nhìn đấy nhá. Bây giờ thay một con cái đường mạch này bằng con cầu chì thì mình con robot lại phải phải gấp phải gấp một cái con cầu chì để cắm vào đây và lại phải nhúng hàn ở đây. Đó, thế là mình tự nhiên là thêm một cái thao tác nào vừa thêm nguyên vật liệu nhé, thêm cầu chì này, lại còn mình phải mất thời gian mình phải cắm cầu chì. Thay vào đó thì trong quá trình in mạch là mình in một phát là mình đã xử lý được cái công đoạn đấy rồi. Đó, vừa thứ nhất là tiết kiệm được nguyên vật liệu này, tiết kiệm được thời gian, tiết kiệm được thời gian để bây giờ tự nhiên lại phải làm như mình này. Đây, nhà sản xuất ấy, họ lại phải thêm một cái con cầu chì này, tự nhiên lại mất thêm tiền, mất thêm cái đấy này, nó cũng đơn giản thôi nhưng mà mình là phải lập trình nhá, mình phải lập trình cho cái con robot đấy, cái con mà nó sẽ gấp linh kiện. Tự nhiên cái phần mềm của mình nó phức tạp hơn. Nên là trước khi mình phán xét này nhà sản xuất tại sao họ không làm bền hơn, họ không làm thế kia thì mình phải xem tại sao họ làm thế. Thì họ đây họ tiết kiệm được nguyên vật liệu nhé, tiết kiệm được thời gian mà tiết kiệm được bản vẽ, cũng bản vẽ này phải trong quá trình thiết kế đó, bớt được khá nhiều công đoạn nhé. Thế còn mình nghĩ đơn giản cái một cái cầu chì này họ thừa sức họ làm. Đấy, mình thay con tụ vào 221U vào là con tụ này, tụ đây này, tụ 250V 47UF này, tụ zin của nó là 200V thôi đấy. Cái này thì mình lần sau có cắm nhầm thì nó cũng không bị phồng nhé các bạn nhé. 250V là nó ít phồng lắm. Tụ 200V chạy là hay bị phồng. Lúc nãy mà mình không quan sát kỹ là cái đường mạch nó gần như sắp đứt đến nơi ấy. Chỉ cần chạm nhẹ đây là nó đứt rồi. Mình không quan sát kỹ này. Và mình lắp mỗi hai cái này vào thì khả năng có khi mình đang test thì lại bị hỏng rồi. Sau khi mình thay nhá, thay thì cái việc tiếp theo là mình phải vệ sinh sạch sẽ đi. Mình làm mạch xong thì mình nên vệ sinh sạch sẽ, xử lý làm sao. Nhiều khi có những cái thiếc hàn nhá, thiếc hàn nó bé bé thôi, chả may nó lăn lóc nó chạm vào chân con IC, nó dẫn hai con IC nào mà là lúc đấy mình sửa cái pan bệnh. Thực ra nó rất là dễ, đơn giản này. Sau khi đó khi mình test xong rồi nó lại dính vào những con IC, chập vào con IC này chẳng hạn, tự nhiên thành
mình phải đi sửa bệnh lại, mà có khi nó phải thành dở hơi nhá các bạn nhé. Nên là cái quá trình nó phải vệ sinh nó khá là quan trọng. Khi làm xong là đây mình nhấc hết ra, mình đi xịt vệ sinh lại và lắp vào test cho mọi người xem nhé. Và mình đã lắp vào này, bật nguồn lên này, đó vẫn như trước, nó vẫn lên bình thường nhá. Các bạn nhớ khi mình thay tủ bảo vệ, thay các thứ, nếu mà có đồng hồ thì các bạn check các cái mức điện áp nhé, cho nó chuẩn thì cho nó an tâm nhé. Mình cũng check qua rồi đấy, và lúc đấy là có khách hàng ở đây là có nhiều tiếng nói nên mình đã cắt đi cái phần đấy này. Đây mình chuyển đến 250 này, cao nhất này, công suất 1400W này. Đấy, rất may là trước đó lúc mình đang thử là cái chỗ lỗ nó vẫn còn dẫn vậy được, nên là cái như thế nên là nó không có xảy ra sự cố nhá. Đây, con này bếp này khá là may mắn nhé, vì trước đó là anh khách thợ cũng mang vào là trong tình trạng bếp là mình cắm là cũng không lên nguồn đâu. Giờ nó chạy ngon này rồi đấy, nhưng không phải lúc nào cũng được pan dễ hay đâu. Nên các bác check mà hiện tượng mà thấy nó lặng quá thì lên chuyển cho các bác thợ chuyên nhé. Vậy con Panasonic đến đây là sửa con Panasonic cắm nhầm 220 này đã kết thúc nhé. Cảm ơn các bác đã xem nhé.